Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một công thức xá xíu rất là chuẩn luôn. Dưới công thức này, khi mà mình làm xong đó, xá xíu có màu rất là đẹp nè. Gia vị thì nó thấm, thiệt là thơm. Và quan trọng là khi mà mình để nguội đó, xá xíu nó không hề bị khô, rất là bóng và mướt. Diễm chia sẻ 2 cách làm chín xá xíu để mình dễ lựa chọn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món xá xíu với Diễm nha. Dưới công thức này đó, mình cần 1 kg thịt và Diễm dùng thịt nạc vai, mình dùng thịt ba rọi cũng được ha. Thịt rất là quan trọng luôn. Nếu mà mình ở Na Uy đó thì mình vào mini, mình mua một cái cục thịt nạc vai như vậy, nó khoảng 2 kg. Tại sao á, thịt quan trọng? Tại vì thịt làm xá xíu á, nếu mà mình chọn thịt nạc không nó rất là dễ bị khô. Trong khi thịt nạc vai hay là thịt ba rọi đó, nó có cái lớp mỡ xen kẽ vào, giữ cho thịt khi mà mình chế biến nó không có bị khô. Đồng thời á, cái mỡ nó cũng rất là thơm. Thịt á, thì mình sẽ cắt ra thành từng cái miếng nhỏ ha, độ dài nó khoảng cỡ 1 gang tay. Và độ dày của miếng thịt á, thì cũng không có nên dày quá, tại vì nếu mà mình dùng cái cách chế biến là rim thịt á, thì miếng thịt nó sẽ khó chín, và dày quá thì thịt nó cũng không có thấm gia vị ngon. Bắt một cái chảo lên bếp ha. Bây giờ Diễm cho vào đây 2 muỗng canh mè. Mình sẽ đi rang mè để mình ướp vào trong xá xíu. Và cái cách rang mè cũng rất là quan trọng nha. Diễm cho vào đây 1 muỗng cà phê nước. Và mình bật lửa lên, mình để lửa trung bình và mình rang. Mình cho nước vào trong mè như vậy, để khi mà nước nó sôi lên nó thì sẽ làm cho cái hạt mè nó nở, nó căng ra. Mè được rang sẽ vàng đều và rất là thơm. Đó, mình cứ để lửa trung bình ha, và mình rang như vậy. Khi mà nước cạn rồi thì mình cũng thấy hạt mè nó căng tròn lên. Mình tiếp tục mình đảo đều cho tới khi mà mình thấy mè đó nó chuyển sang cái màu vàng ha. Dưới cách rang này cũng làm cho hạt mè khi mình ăn mình sẽ thấy nó rất là giòn, không có cái kiểu mà nó bị dai hay là bị cứng. Vàng rồi thì mình lấy ra và mình cho ra cái chén ha. Tại vì nếu mà mình giữ nguyên trong cái chảo còn nóng á, thì sẽ làm cho mè cái màu nó đậm hơn nữa. Để ở đây, bây giờ mình đi chuẩn bị tỏi. Diễm có ở đây là 4 cái tép tỏi. Mình làm nhiều hơn cũng được ha. Công thức này thì mình chỉ cần 2 muỗng cà phê tỏi phi thôi. Vì vậy Diễm làm 4 tép. Mình cắt tỏi nhỏ ra, rồi mình băm cho nó nhuyễn một chút nha. Sau đó mình sẽ cho tỏi này vào trong một cái nồi nhỏ và mình cho dầu vào. Dầu á, ngập tỏi là được ha. Với 4 tép tỏi á, thì Diễm cho khoảng 50 ml dầu. Bắt cái nồi lên bếp, mình để lửa trung bình và mình cứ phi cho tỏi nó vàng, nó thơm là được. Cái này thì rất là dễ. Khi mà mình đảo đó, mình thấy bắt đầu tỏi nó nổi lên và nó nhẹ tay là lúc đó nó cũng gần vàng. Và mình lưu ý là mình chỉ thấy nó vừa vàng thì mình nhắc khỏi bếp liền nha. Mình đừng có phi cho nó vàng quá trên bếp thì lúc mà mình đổ ra cái tỏi nó sẽ có cái màu đậm hoặc là nó bị cháy đó. Nhắc khỏi bếp thì Diễm đổ ra liền, rồi mình tơi ra như vậy là tỏi nó sẽ giòn rụm luôn, rất là thơm. Bây giờ mình đi pha cái gia vị để mình ướp vào xá xíu. Diễm có ở đây là 45 g đường, 75 g sốt xá xíu. Sốt xá xíu thì Diễm mua sẵn. Còn nếu mà mình muốn học làm cái sốt này thì mình liên hệ với anh Phi Hùng nha. Anh sẽ dạy cái công thức sốt xá xíu để mình làm kinh doanh luôn. Tiếp theo Diễm có 20 g dầu hào. Cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video nha. Dầu hào thì Diễm cũng dùng cái hiệu của Lee Kum Kee luôn. Và một nguyên liệu nữa đó chính là chao đỏ. Mình cần 1 viên ha. Chao đỏ thì Diễm mua cái hiệu này của Hồng Kông. Nếu mà mình dùng chao đỏ của Trung Quốc nó mặn hơn thì mình dùng 1/2 cái viên chao là được ha. Diễm cho thêm vào đây 1/3 muỗng cà phê bột ngũ vị hương. Diễm dùng hiệu này, không có cân được ha, tại vì lúc mà Diễm cân thì cái cân nó cũng không nhảy số luôn, rất là ít. Mình có thêm ở đây là 4 g tỏi phi là 2 muỗng cà phê. Diễm có thêm 4 g mè, và mè này mình có thể dùng tay mình bóp, hoặc như Diễm dùng cái cối này Diễm giã ra, đó cho nó vừa nát như vậy để nó thơm. Rồi mình cũng cho vào chung với lại những cái nguyên liệu khác. Và một trong những nguyên liệu rất là quan trọng để tạo lên cái hương vị của cái xá xíu đó chính là rượu mai quế lộ. Mình cần 1 muỗng canh nha. Để tạo màu thì tùy cái màu mình dùng như thế nào. Diễm cho 1/5 muỗng cà phê cái màu đỏ. Cái hiệu Diễm dùng là hiệu này nha.
Nếu mà mình ở Na Uy đó thì mình vô tiệm già nha hay là mini đều có bán. Nhưng mà nếu mà mình dùng cái màu đỏ không, Diễm thấy nó không có được tự nhiên và nó không có sáng. Vì vậy Diễm sẽ cho thêm chút xíu màu vàng nữa, khoảng 1/10 muỗng cà phê á. Và màu vàng này á, Diễm cũng dùng cùng cái hiệu với màu đỏ luôn. Rồi bây giờ mình lấy cái đồ quết bột đó, mình sẽ tán cái miếng chao ra, rồi mình trộn cho tất cả những cái nguyên liệu á, nó đều với nhau. Khi mà mình pha ra như vậy thì mình thấy cái màu nó hơi đậm ha. Đó, nhìn nó hơi đậm, nhưng mà lúc mà mình ướp, mình nướng xong á, thì nó sẽ dịu cái màu lại. Còn nếu mà mình pha màu xong mà lỡ cái màu nó đậm quá đó, thì mình có thể lấy một chút xíu hắc xì dầu đó, mình cho vào. Thì hắc xì dầu nó sẽ phá cái màu, làm cho cái màu nó không có đậm. Công thức xá xíu này thì Diễm được anh Phi Hùng chia sẻ cho Diễm. Diễm cảm ơn rất là nhiều. Những công thức như là xá xíu hay là vịt quay đó, mình cần người có nhiều kinh nghiệm và đã làm trong những cái nhà hàng nổi tiếng á, dạy lại cho mình thì Diễm thấy cái gia vị nó ra mới chuẩn được. Và cái công thức xá xíu này Diễm thấy rất là ngon luôn. Ngon hơn là cái xá xíu mà Diễm đã từng được ăn trong một cái nhà hàng ở khách sạn 5 sao đó. Đó, mình ướp đều hết như vậy. Rồi mình lấy màng bọc thực phẩm đó, mình đậy lại cho kín nha. Và mình sẽ ướp thịt trong tủ lạnh qua đêm. Mình cần ướp lâu như vậy để cái màu nó thấm và đồng thời những cái gia vị nó cũng thấm vào thịt, khi mà mình ăn nó sẽ đậm đà. Sau khi mà mình cất trong tủ lạnh được khoảng 1-2 tiếng, Diễm thấy mình nên lấy ra, mình đảo thịt lên. Như vậy thì Diễm thấy thịt nó sẽ thấm đều hơn. Đây là xá xíu mà Diễm đã ướp qua đêm trong tủ lạnh và Diễm đã lấy ra ngoài được 2 tiếng rồi nè. Cho nó hết lạnh thì mình nướng hay là mình rim nó mới ngon nha. Và trong khoảng 2 tiếng này thỉnh thoảng Diễm cũng tới Diễm đảo thịt lên. Đó, mình thấy nước thịt nó ra như vậy thì mình đảo lên, cái miếng thịt đó nó sẽ thấm đều cái gia vị hơn. Và tùy nhà mình có lò nướng hay là nồi chiên không dầu, hoặc là mình không có lò nướng hay nồi chiên không dầu mình vẫn làm xá xíu ngon. Thì đầu tiên Diễm chia sẻ cái cách mình sẽ dùng nồi chiên không dầu nha. Diễm sẽ chia đôi cái công thức này ra. Diễm cho 2 miếng thịt vào trong nồi chiên không dầu nè. Mình sẽ dùng cái phương pháp nướng bằng nồi chiên không dầu và rim, rồi tí xíu nữa mình so sánh xem hai cái miếng thịt nó khác nhau như thế nào. Nồi chiên không dầu thì mình nướng ở nhiệt độ là 150 độ C, 302 độ F trong 10 phút nha. Nếu mà mình dùng lò nướng thì mình sẽ nướng ở nhiệt độ là 160 độ C. Sau 10 phút thì bây giờ Diễm lấy ra và Diễm trở thịt. Như vậy giúp cho cái miếng thịt nó chín đều và cái nước ngọt ở trong thịt nó cũng không có bị chảy ra ngoài nhiều. Rồi mình tiếp tục mình nướng ở nhiệt độ là 150 độ C, 302 độ F thêm 10 phút nữa. Sau 20 phút mình nướng ở trong cái nồi chiên không dầu thì miếng thịt nó gần như là chín rồi ha. Lúc này thì mình lấy ra và mình trở thịt thêm một lần nữa. Rồi mình sẽ tăng cái nhiệt độ lên, mình nướng để cho thịt nó được vàng hoặc là nó cháy xém cạnh thì như vậy sẽ thơm hơn. Diễm sẽ nướng thêm ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F 5 phút nữa ha. Hoặc là mình canh nha, mình thấy cái miếng thịt nó vừa vàng xém cạnh là mình lấy ra được. Xá xíu lúc này mình có thể ăn được liền, nhưng mà thật ra chưa có chuẩn xá xíu ha. Bây giờ mình sẽ mang cái xá xíu này mình đi rim với lại mạch nha hoặc là đường syrup á. Như vậy giúp cho miếng xá xíu nó không có bị khô, đồng thời nó bóng mướt rất là đẹp. Diễm lấy một cái chảo nè và Diễm cho vào 1 muỗng canh sốt xá xíu. Tiếp theo mình có 1 muỗng canh mạch nha. Mạch nha nếu mà mình ở Na Uy thì mua cũng hơi khó, nhưng mà Diễm mua ở tiệm Scanasia thì có cái mạch nha của Trung Quốc này rất là ngon. Còn nếu mình không tìm được mạch nha, mình có thể thay bằng mật ong hoặc mình thay bằng siro bắp, nhưng mà cái độ ngọt nó sẽ khác, vì vậy mình phải điều chỉnh lại. Mình cho lên bếp và mình mở lửa trung bình. Mạch nha khi mà gặp nóng thì nó sẽ tan ra. Khi mà mình thấy mạch nha nó hòa đều với lại sốt xá xíu rồi thì mình cho thịt vào mình rim ha. Mình cứ để lửa trung bình và mình rim cho tới khi mà mình thấy cái nước sốt này nó sệt lại. Và mình thấy cái miếng thịt nè, nó bóng, nó mướt, rất là đẹp luôn. Lúc trước Diễm làm xá xíu xong Diễm để tí xíu là Diễm thấy nó khô. Cái này thì được anh Phi Hùng chia sẻ cho Diễm, Diễm thấy rất là hay, đúng là bí quyết luôn đó. Đó, khi mà mình thấy nước nó sệt lại như vậy, mình nhắc khỏi bếp. Vậy là mình đã làm xong xá xíu rồi. Sau khi nhắc khỏi bếp mình nên đợi từ 30 cho tới 60 phút rồi mình hãy ăn
thịt nó săn lại sẽ ngon hơn. Rồi bây giờ Diễm chia sẻ cái cách mình rim xá xíu nếu mà mình không có lò nướng hoặc là nồi chiên không dầu. Mình cho thịt và mình cho hết cái nước sốt ướp xá xíu vào trong chảo luôn. Rồi mình bắt lên bếp ha, và mình để lửa lớn để cho cái nước sốt đó nó sôi lên. Khi nước sốt nó sôi lên rồi thì mình mới hạ xuống lửa trung bình nhỏ nha. Đó, mình giữ cho nó sôi nhẹ như vậy và mình rim cho thịt nó chín. Thời gian Diễm có canh đó thì nó khoảng từ 25 cho tới 30 phút. Bởi vậy Diễm mới nói là khi mà mình cắt miếng thịt đó, mình đừng có nên cắt cho nó to quá thì nó sẽ khó chín hơn. Khoảng 5 phút đó, mình tới mình trở miếng thịt cho nó được chín đều. Và mình cứ rim như vậy cho tới khi mà mình thấy cái nước thịt nó cạn và nó sệt lại. Như vậy. Thì lúc này mình mới lấy một muỗng canh mạch nha, mình cho vào. Mạch nha sẽ giúp cho thịt khi mà mình để nguội nó không có bị khô, nó sẽ áo một cái lớp đường ở bên ngoài, giúp cho cái miếng thịt nó mướt rất là đẹp. Đó, mạch nha nó hơi cứng nhất là ở xứ lạnh như Diễm đó, nhưng mà mình cho vào cái nhiệt độ nóng thì nó sẽ tan ra. Đó, rồi mình cứ đảo miếng thịt cho thiệt là đều, cho nó áo đều cái mạch nha đó. Như vậy là mình đã làm xong xá xíu bằng cái cách rim rất là đơn giản luôn. Ở đây Diễm có hai cái miếng thịt, Diễm để gần nhau để mình dễ nhìn ha. Cái miếng thịt ở bên phía bên tay phải là cái miếng này, là Diễm dùng cái phương pháp rim, trong khi cái miếng thịt bên tay trái là mình dùng nồi chiên không dầu. Cái màu mình sẽ thấy nó đậm hơn, miếng thịt rim thì cái màu nó sáng hơn. Vì vậy mình thấy cùng cái công thức nhưng mà nếu mà mình chế biến khác nhau thì cũng làm cái màu của cái miếng thịt nó thay đổi. Và khi ăn Diễm thấy cái phương pháp rim cái miếng thịt nó ẩm, nó mướt hơn là mình dùng nồi chiên không dầu để mình chiên. Và thịt nếu mà mình dùng cái phương pháp dùng nồi chiên không dầu hoặc là nướng thì Diễm thấy nó sẽ thơm hơn là mình dùng cái phương pháp rim. Vì vậy tùy mình lựa chọn nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được xá xíu thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.